đợt đầu tiên thì xin mời các bạn có tên sau đây sẽ tiến lên sân khấu. Phạm Khải Vịnh, sinh viên tốt nghiệp ngành công nghệ sinh học chương trình tiên tiến. Thứ hai là bạn Nguyễn Thị Thanh Kiều, Quỳnh Đòn Phượng Nga, Đặng Nguyễn Hoàng Quy, Nguyễn Thị Ngọc Cẩm, Nguyễn Trọng Hiếu, Nguyễn Anh Thư, Nguyễn Lê Tuyết Ngọc, Nguyễn Di Tiến, Quỳnh Hoàng Thúc, Trần Thị Thu Trang, Dương Thanh Nhật Lâm, Nguyễn Thị Mỹ Ái, Nguyễn Thái Phúc Thịnh, Phan Thị Kim Ngân, Trần Phi Gót. Sau đây xin trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Viện trưởng Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm và Phó Giáo sư Tiến sĩ Lý Nguyễn Bình, Phó Viện trưởng sẽ trao giấy khen cho các bạn sinh viên đã tốt nghiệp loại xuất sắc. Sơn dòng hậu giang, một áng mây hồng, mái trường yêu thương, tỏa sáng muôn phương. Sông chiều hậu giang, lời hát chân vàng, hát về bình yên, tự hào thấy ngôi trường. Đại học Cần Thơ ánh sao trí tuệ, một vầng hồng văn minh trên miền Tây. Ánh sáng trí thức thời đại, gió bóng đêm chợt cơn bay tâm hồn. Xin chân thành cảm ơn thầy và các bạn sinh viên. Các bạn sinh viên chúng ta sẽ tiến về vị trí ngồi. Dạ xin. Mời em Nguyễn Anh Thư. Mời em Nguyễn Lê Tuyết Ngọc. Mời em Nguyễn Duy Tiến. Mời em Huỳnh Hoàng Phúc. Mời em Trần Thị Thu Trang. Hai mọi người, giờ là đến giờ anh Thư đang phân quà của mọi người tặng. Đây là quà của Tố Hiền tặng, cảm ơn nhiều. Cảm ơn đã tự làm cho chị nha. Mà có nhiều món quà hãy nhớ cho mọi người ơi. Quan trọng là sự có mặt của mọi người, tuyệt vời, quá đẹp. Poster này mấy thêm mình làm, quá tuyệt vời. Giờ mới thui mấy món quà này, không biết của ai luôn. Bây giờ gọi là rối loạn là chỉ là mang máng trong ký ức thôi. Có thể là mãi mãi không biết chủ nhân món quà là ai luôn. Không biết các bạn món nào không nữa. Quý mọi người à. Đi đây hả? Nó giống như dầu vậy đó. Gì? Hả? Dầu. À, con này mềm đã. Mà tao thấy chung nguyên ngọt nó có nét hả? Tao thấy chung nguyên ngọt nó nhắn nhắn mà buồn quá. Ủa mày đi lại đó. Thấy đúng rồi là cọc lợn rồi ơi. Cái này nó không đâu. Không biết tôi thấy quả chưa? Đợi nha, thì mấy bạn với em là chị. Em là người. Bạn của em rồi. Ủa gì hả? Ba đi nước non em gì hả? Ba đi nước ok mèo nó đắp cái thôi. Nhớ dễ thương. Đầu tóc nhìn giống như cái slip. Cũng dễ thương slip kia. Màu trắng. Dạ một chai dầu thương kia. Nhưng mà này không biết có ai chưa? Này là có ai vậy mọi người? Từ từ. Alo. Một em rồi đó giấu con chị không biết nhưng mà nó là một rất là dễ thương mọi người ơi, cũng không biết qua ai. Ta-da! Một con gấu bông, màu trắng, dễ thương. Ê, thích gấu bông thật sự luôn á. Này là của bé Ne với lại của cái này là của bé Ne. Cho chị Hương tốt nghiệp, cảm ơn hai đứa. Bây giờ tiếp tục. Có thể là mình sẽ có một cái bộ sưu tập collection là capybara mọi người. Có thể là 8 con capybara này. Đây là quà của giáo viên nha mọi người. Yêu giáo viên, đúng gu anh Thư lắm nhưng mà thật sự là nó hạt con. Nó rất là hạt con. Đây là quà của Như Quỳnh. Dễ thương cái này của nó sợ quá.
sao hay vậy? Sao vậy? Có một người, có một chị họ ảnh, cũng chị họ thôi mà người ta hôn người ta đâu vẫn chưa. Chỉ có gì? Cái gì sát gì đâu nhưng mà Ôi đi clip hả? Nãy em kể chuyện gì mà quay clip cũng ôm đi phòng đấy. Sao lại rủ tụi này lên chơi mà? Thôi chị chúc mọi người ơi. Vàng là được. Lên nữa, còn lên nữa. Chính chị còn bất ổn hay vàng còn lên? Hai mọi người. Trời ơi, đây xài quà của họ. Món quà này chắc là của Quỳnh Quỳnh á. Nghĩ vậy. Trời má, chị sớm cũng 29 nữa. Đọc tâm thư trong quyển sổ nhỏ. Trời ơi, biết thư luôn rồi. Thư vậy? Trời ơi, các bạn ba ghé. Quá thiệt. Quá trời có đông quá anh ơi. Không ra chú lấy sao? Không ra chú lấy sao? Ê, cabin năm là hai mọi người mình đã đọc yêu thương mọi người. Sao mà xúc động mà sao không nữa không có ngờ là mọi người Gỡ ra để yêu thương cho anh vậy đó. chưa đang thử quà Vàng mà để chỗ này tiếp tục rồi. Đây là quà của Phan Kim Ngân. Phan Kim Ngân cho Liên Chi chỗ Liên Hậu Giang kỳ 2021-2023. Chị chuẩn mình nha mọi người, yêu chị ngủ mình bỏ qua rồi chị về nè mọi người thấy cưng đó mọi người ơi. Đúng là cái mà dâm mày ngại đi hả? em kiểu tao ngại đi nhưng mà tao ngại là xuống kiểu không có ai không nhắn gì ở 30 đến 30 đó nhận tấm lòng của anh Thị Kim Ngân nha. Chúc anh hai chị hai là nhiều hạnh phúc bên nhau lâu dài nha. Yêu Bây giờ mọi người ơi, mình có một con gấu ung nô mình có nguyên một bộ sưu tập gấu tốt nghiệp và chạy ngoài được có điều gì nọ tại vì nó là cái khung để mà mày ngồi mày ăn uống á vậy không mà nó thấy cái này cái dài nè có che còn cái này có cái dài rồi không biết không đi